Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cung cấp cho các bạn những thông tin mới nhất về một vị sĩ quan mà có lẽ sẽ đem lại cho một đơn vị quay trở lại chiến trường, đó được chính là trực thăng. Chúng ta hãy cùng xem sĩ quan này có bộ kỹ năng là gì và lý do tại sao nó lại đem đơn vị trực thăng có thể quay trở lại chiến trường Warpath trong thời gian sắp tới. Rồi, đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel của mình nhé. Còn bây giờ, let's go. Rồi, ở phiên bản 13.4 chúng ta sẽ có cơ hội đón nhận một vị sĩ quan dành cho các đơn vị xe tăng mới sẽ xuất hiện ở trong phiên bản này. Anh chàng này có riêng cho các đơn vị xe tăng, và cụ thể hơn, anh chàng này sẽ phù hợp hơn với vai trò dành cho các đơn vị trực thăng helicopter ở trên chiến trường. Rồi, trước tiên thì về mặt thiết kế ngoại hình của anh chàng này trông rất ngầu. Anh chàng này là một sĩ quan của thế hệ thứ 5 của phe Liên minh Tự do, có 3 cái thuộc tính là xe tăng tấn công ở trên chiến trường và có khả năng tấn công cực mạnh. Chúng ta hãy cùng xem bộ kỹ năng của anh chàng này là gì nhé. Rồi, trước tiên là kỹ năng chiến thuật. Các bạn nhìn thấy một loạt này là dùng cho các đơn vị xe tăng và trực thăng, là có khả năng gây ra được một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 1800. Và nếu như sĩ quan này được triển khai cho đơn vị xe tăng hoặc trực thăng thì nó cũng tăng sát thương lên thêm 15% nữa trong vòng 8 giây các bạn ạ. Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng đặc biệt, là bất cứ khi nào mà sĩ quan của các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng tấn công một binh đoàn mặt đất. Cái này là để quy định rõ, nếu như chúng ta triển khai đơn vị này cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ, nó có bắn các binh đoàn không quân thì sẽ không được tính cái này. Đó, thì nó sẽ làm phá cái khả năng phòng thủ của mục tiêu đi 4 giây. Đấy, đồng thời là giảm cái lượng kháng sát thương của mục tiêu đi 25%. Cái này có thể được kích hoạt mỗi 2 giây một lần. Đấy, điều đó có thể là phá được cái lớp kháng sát thương của mục tiêu lên đến tối đa là 50% kháng sát thương các bạn ạ. Thật là kinh khủng. Kỹ năng thứ ba là một kỹ năng đặc biệt, cũng chỉ áp dụng cho các đơn vị xe tăng và trực thăng thôi. Là cứ các cái sĩ quan mà được triển khai, sĩ quan này được triển khai cho các đơn vị xe tăng và trực thăng thì sẽ tăng cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường lên thêm 20%. Và sau mỗi lần né tránh nhá, các bạn lưu ý nhá, sau mỗi lần né tránh được một mục tiêu tấn công, một đòn tấn công của kẻ địch, thì lại tăng cái tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường thêm 15% nữa. Đấy, trong vòng 8 giây, và nó có thể được cộng dồn tối đa 5 lần. 5 lần này mà nhân với 15%. Đó, trong vòng 8 giây thì tổng nó lên đến phải 75%, cộng với 20% tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường nữa, lên đến 95% tỷ lệ chí mạng. Khiếp thật. Đó, và kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng cân bằng. Kỹ năng này là một kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan của sĩ quan này lên đến 12,5% và tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 12,5%. Cơ bản thôi, nhưng rất có giá trị các bạn ạ. Và kỹ năng thức tỉnh, sau khi chúng ta nâng cấp cả 4 cái kỹ năng này lên level 5, chúng ta có thể đánh thức anh chàng này. Thì các bạn lưu ý nhìn đây này, là cái kỹ năng này nó có biểu tượng của hình cái trực thăng nhá. Đấy, và trong này nó cũng ghi rõ biểu tượng dành cho các đơn vị diệt tăng hoặc là trực thăng. Đấy, thế thì khi mà sĩ quan này được triển khai cho các đơn vị xe tăng hoặc là trực thì nó sẽ nhận được 35% cơ hội né tránh nhá. 35% cơ hội né tránh trong vòng 12 giây đầu tiên khi tham gia vào giao tranh. Đấy, 35% né tránh này. Và cái tỷ lệ né tránh này sẽ được giảm dần theo thời gian. Tức là sau 12 giây dần dần nó sẽ giảm dần. Tức là đầu tiên là 35%, sau cứ càng về đến giây thứ 12 thì nó sẽ giảm dần. Đấy, và nếu sĩ quan này nằm ở trong các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng thì tỷ lệ né tránh này còn được tăng thêm 15% nữa, nâng tổng số lên thành 50% né tránh. Ban đầu tiên này là nếu như chúng ta vẫn cố gắng triển khai anh chàng này cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực chẳng hạn thì nó sẽ chỉ được là 35% thôi. Nhưng nếu như các bạn triển khai trực tiếp cho các đơn vị trực thăng thì nó sẽ cộng thêm 15% nữa, nâng tổng số né tránh lên đến 50% liền.
Rồi, đánh giá tổng quan về bộ kỹ năng của anh chàng này thì như các bạn nhìn thấy là anh chàng này dường như không có bất cứ một kỹ năng chuyên về tấn công nào cả, mà trong đó đã có hai cái kỹ năng thiên về kỹ năng đặc biệt, tức là hiệu ứng là chính, và sau đó là một kỹ năng dạng cân bằng, chứ nó không có những kỹ năng chuyên biệt về tấn công giống như các sĩ quan trước đây chúng ta từng gặp. Anh chàng này là một sĩ quan của thế hệ thứ 5 nha các bạn nha. Đó, cho nên là với những ai mà đam mê về các đơn vị trực thăng thì có lẽ anh chàng này là một lựa chọn khá là tuyệt vời đó. Rồi, cái thứ hai, bộ kỹ năng của anh chàng này hoạt động dựa trên cái việc là né tránh. Đấy, dựa trên cái việc là né tránh, và càng né tránh nhiều thì cái khả năng gây ra sát thương của đơn vị này cho mục tiêu là càng nhiều, dựa vào cái bộ kỹ năng này. Là cứ mỗi lần né tránh nó sẽ được tăng thêm cái này, và kỹ năng thức tỉnh lại cộng thêm khả năng né tránh nữa. Đấy, cho nên là đối với anh chàng này thì mình đánh giá là chúng ta đã có khá là nhiều cái cặp học tập kỹ năng sĩ quan mà khi mà nhà phát hành đang đem đến cho chúng ta một cái lựa chọn, một trong số những sĩ quan mà chuyên về các effect ở trên chiến trường là chính. Rồi, thế thì ở đây mình sẽ khuyến cáo các bạn có thể học tập một số các kỹ năng như sau. Trước tiên là chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn đến các kỹ năng dạng đặc biệt. Thế thì với 50% né tránh, nếu như các bạn muốn tăng cường khả năng né tránh nhiều hơn thì chúng ta cũng có thể học tập các kỹ năng chuyên về né tránh của cô nàng nữ hoàng bom này, hoặc là một kỹ năng đặc biệt của cô nàng Margarita. Còn trong trường hợp mà các bạn bắt gặp anh chàng này với sĩ quan Margarita thì chúng ta đã được hưởng lợi 10% từ cái kỹ năng của cô nàng này, nâng tổng số lên thành là 60% cái tỷ lệ né tránh rồi, thì chúng ta hoàn toàn có thể học tập một kỹ năng đặc biệt bất kỳ. Mình lấy ví dụ là kỹ năng này nó có khả năng tăng tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường, nó cộng hưởng với kỹ năng của chính anh chàng mà chúng ta đang được triển khai, đồng thời tăng khả năng xuất skill nhanh hơn cho đơn vị trực thăng của chúng ta, cũng là một trong số những lợi thế để chúng ta có thể xuất skill được nhiều hơn và tỷ lệ tích nộ được nhanh hơn trước khi mà chúng ta rời khỏi giao tranh các bạn ạ. Đó, thì cái này là một trong số những kỹ năng hoàn toàn là ok. Một kỹ năng dạng đặc biệt khác mà mình cũng có thể khuyến nghị các bạn lựa chọn học tập, đó là kỹ năng đặc biệt của anh chàng thợ săn sa mạc. Chính là kỹ năng này, nó có khả năng tăng cường tỷ lệ chí mạng của đòn tấn công thường lên thêm 30% và giảm thời gian tải đạn đi 10%. Khá là tuyệt vời đấy các bạn nhé. Tuy nhiên là đây là những kỹ năng đặc biệt của các sĩ quan của quầy rượu, cho nên là chúng ta cũng nên cân nhắc trước khi mà chúng ta quyết định học tập. Còn nếu không thì chúng ta cũng có thể là học tập cái kỹ năng của anh chàng Rapier này, cũng là một cái lựa chọn khá là tuyệt vời nha các bạn nha. Đấy. Còn kỹ năng thứ hai thì các bạn hoàn toàn có thể học tập một kỹ năng dạng tấn công để bù đắp cái khả năng tấn công của anh chàng này khi mà chúng ta không có một kỹ năng chuyên về tấn công chuyên biệt. Ví dụ như kỹ năng của cô nàng Dạo Anh này chẳng hạn này, hoặc là kỹ năng này. Đấy, tăng cường 25% sát thương dành cho các đơn vị mục tiêu là xe tăng hoặc là trực thăng của đối phương. Đấy, ngoài ra thì các bạn hoàn toàn có thể học bất cứ một kỹ năng tấn công nào khác. Còn nếu không thì để một dạng an toàn, chúng ta cũng có thể học kỹ năng dạng cân bằng, khi mà có thể có khả năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan và kháng sát thương kỹ năng sĩ quan, ví dụ như của anh chàng băng hỏa hoặc là của sĩ quan lãng khách tương lai, hoàn toàn là ok các bạn nhé. Đấy, thì đối với anh chàng này thì mình thấy là cái đường hướng học tập kỹ năng nó khá là đơn giản. Chúng ta học một kỹ năng đặc biệt để bổ sung thêm cái hiệu ứng có lợi của anh chàng này được cộng dồn thêm, đồng thời học thêm một kỹ năng tấn công. Tấn công thì cũng có thể học kỹ năng cân bằng hoặc là kỹ năng tấn công chuyên biệt nếu mình vừa đề xuất, còn tùy thuộc vào trong cái kho tướng của các bạn đang có những sĩ quan là gì thôi. Ok. Rồi, nếu như với những người chơi ở các máy chủ mới, chúng ta đang có sở thích về các đơn vị trực thăng, thì đây là một lựa chọn đầu tiên mà các bạn cũng có thể nâng cấp sau khi các bạn đã có được cô nàng Dạo Anh. Nhớ nhá, Dạo Anh vẫn là một trong số những sĩ quan mà các bạn nên đầu tư ngay trong giai đoạn khởi đầu, bởi vì cô nàng này có thể xuất phát từ những ngày đầu tiên của máy chủ, sau đó là có thể tiến hóa được lên đến cấp độ thế hệ thứ 5. Đồng thời thì cô nàng này là sĩ quan linh hoạt, chúng ta hoàn toàn có thể luân chuyển được pháo binh, bộ binh, xe tăng, trực thăng. Ok. Sau đó thì chúng ta có thể bắt cặp được với sĩ quan mới nhất của chúng ta hiện tại, đấy là chính là anh chàng thầy Maker này. Okay. Đấy, thì cái cặp bài này là cặp bài khá là tuyệt vời dành cho những người chơi mà chúng ta muốn tiết kiệm số lượng tượng vàng, không muốn đầu tư dàn trải.
thì hai cái sĩ quan này có khả năng dùng khá là lâu dài đấy. Rồi, thì tại sao anh chàng này lại sinh ra để dành cho các đơn vị trực thăng thì chúng ta cũng có thể nhìn sơ qua một lượt về lý do tại sao lại phù hợp với cái đơn vị này. Thì hãy xem ở trong cái kho hàng ở trong cái phần đặc trưng của cái đơn vị trực thăng này. Ok. Đây này. Sau cái bản cập nhật 13.1 hoặc là 13.2 vừa rồi thì nhà phát hành đã có một cái tăng cường khá là nhỏ dành cho các đơn vị trực thăng, đó là tăng cái khả năng né tránh của các đơn vị trực thăng này lên đến 5% cơ hội né tránh của đòn tấn công thường. Đây chính là cái sự kết hợp tuyệt vời đối với anh chàng Haymaker của chúng ta vừa rồi. Kết hợp với khả năng né tránh bản thân của anh chàng đó 50%, thêm 5% của cái bản chất của đơn vị nữa thành 55%, cộng thêm những cái kỹ năng tăng cường né tránh 10% của cô làng Margarita nữa, nó lên đến 65% né tránh. Mà càng né tránh nhiều thì chúng ta càng ăn được ít sát thương, đồng thời lại tăng cường sát thương nhiều hơn gây ra cho kẻ địch. Đấy chính là một cái cặp bài, mình nghĩ là cặp bài trùng, và nhà phát hành mong muốn là với sự góp mặt của anh chàng sĩ quan mới này sẽ đem cái đơn vị trực thăng quay trở lại chiến trường. Còn cái việc đơn vị này có hoạt động tốt ở trên chiến trường hay không, chúng ta sẽ phải chờ xem cái cơ chế di chuyển và cơ chế tấn công của đơn vị này nó có phù hợp trong các cái trận giao tranh lớn hay không, để từ đó chúng ta cảm thấy là nó dễ dùng, nó dễ chơi và nó có sức mạnh thực sự hay không. Thì điều đó chúng ta sẽ cùng kiểm thử thực tế ở trong chiến trường và cùng lắng nghe xem game thủ chúng ta sẽ bình luận như thế nào về cái anh chàng mới này. Còn cảm nhận của các bạn như thế nào về sĩ quan này thì hãy để lại phần bình luận để chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm về cách học tập kỹ năng, về cách phối hợp sĩ quan, để cùng nhau xem liệu đơn vị trực thăng có quay trở lại ở chiến trường hay không. Còn bây giờ có lẽ là video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.